Kính thưa quý vị, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, từng nhà, từng người lại nô nức chào đón mùa xuân đang đến rất gần đối với chúng ta. Những người con tha phương xa xứ, dù đi làm ở nơi đâu, dù xa xôi cách trở thế nào, cũng náo nức để trở về bên mái ấm gia đình, bên cạnh mẹ già cùng đàn em nhỏ canh thức nồi bánh chưng trong đêm giao thừa để đón mừng năm mới. Hình ảnh rất là thân quen, rất là gần gũi nhưng mang đầy ý nghĩa đó. Ngày nay ít nhiều đã bị mai một do cuộc sống của chúng ta bận rộn, do cái hoàn cảnh chúng ta không có thể duy trì được những cái nét đẹp văn hóa truyền thống đó nữa. Đối với các bạn trẻ thì hình ảnh nồi bánh chưng, hình ảnh bếp lửa hồng trong cái ngày Tết chỉ còn lại trên sách vở như là một cái câu chuyện cổ tích. Còn đối với người lớn thì hình ảnh nồi bánh chưng, hình ảnh người mẹ già cùng đàn em thơ quanh bếp lửa hồng trong cái đêm 30 chỉ còn lại là một kỷ niệm, mà mỗi độ Tết đến xuân về thì chúng ta lại bùi ngùi nuối tiếc. Tuy nhiên vẫn còn đâu đó những gia đình luôn luôn biết trân trọng, biết gìn giữ những cái giá trị của nền văn hóa ẩm thực trong cái ngày Tết cổ truyền. Chúng tôi hôm nay sẽ mời quý vị cùng với tôi đi thăm một gia đình mà năm nào anh chị cũng biết chắt chiu, biết nâng niu, biết giữ gìn cái nét văn hóa đó. Năm nào anh chị cũng chuẩn bị những cái tấm bánh chưng rất là đẹp, rất là ý nghĩa để dâng cúng ông bà tổ tiên, cũng như là cho cái mâm cơm ngày Tết được đầy đủ, được trọn vẹn. Chúng tôi xin mời quý vị cùng với tôi đi thăm gia đình anh. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu đi thăm gia đình của anh Tình, một gia đình mà luôn nặng lòng với những cái giá trị văn hóa của ngày Tết cổ truyền Việt Nam. Trong đó tấm bánh chưng là một cái món ăn không thể thiếu trong cái ngày Tết cổ truyền này. Vâng, trước mắt quý vị là gia đình anh Tình đang là quây quần cùng với con cháu ở đây để làm những cái tấm bánh chưng cho phục vụ cho những ngày Tết. Quý vị thấy trước mặt chúng ta là quang cảnh gói những cái tấm bánh chưng rất là đẹp với đầy đủ các cái nguyên vật liệu. Xin chào anh Tình, xin chào chị và các cháu. Nhà mình đang là chuẩn bị gói bánh chưng phải không ạ? Vâng. Vậy thì hôm nay có thể cho phép chúng tôi tham quan cái công đoạn mà nhà mình gói những cái tấm bánh chưng như thế này. Vâng, cái tấm bánh chưng là một cái nét văn hóa đặc sản của dân tộc Việt Nam trong những ngày Tết cổ truyền. Như vậy thì năm nào nhà mình cũng gói hả anh? Năm nào cũng gói. Năm nào cũng gói hết trơn. Vâng, đây là một cái nét văn hóa của người Việt Nam chúng ta. Vậy thì anh có thể cho chúng tôi biết là những cái nguyên liệu nào để cho mình gói được những cái tấm bánh chưng như thế này anh? Nguyên liệu thì nó nói chung là nó chỉ gồm là trước hết là lá này, lạt này, rồi là thịt này, gạo này, nếp này, rồi đậu xanh này kia mình nấu lại. Đậu xanh này thì mình nấu lên, rồi là nếp thì mình phải ngâm, rồi này kia cái nọ, thịt thì mình cũng phải ướp rất đầy đủ. Dạ vâng, vâng. Dạ, thưa quý vị, trước mặt quý vị là những cái nguyên liệu để gia đình của anh Tình hoàn thành một cái bánh chưng, gồm có lá dong, hoặc là không có lá dong thì mình có thể dùng lá chuối cũng được phải không ạ? Ra lá chuối thì nó không được đẹp. Dạ vâng. Nếp thì mình phải lựa những cái nếp ngon, thơm ngon, đặc sản của miền Tây của chúng ta. Thôi mà nếp mà nó có mà lấy là lộn gạo tẻ là không được. Nó rồi có nhân thì có thịt nữa phải không ạ? Thịt ướp với tiêu. Vâng, thường là mình sử dụng thịt gì chị? Thịt heo là chủ yếu. Thịt heo, thịt ba chỉ. Vâng, vâng. Thưa quý vị, thịt heo để làm nhân, hay là ở trong miền Nam chúng ta còn gọi là thịt ba rọi. Rồi nhân thì có đậu xanh nữa phải không ạ? Đậu xanh. Dạ vâng, gồm đậu xanh thì mình cũng có các cái phụ liệu mình pha chế thêm để cho cái nhân nó được thơm ngon phải không ạ? Ngọt thì cho đường vào làm nhân ngọt riêng. Cái đó là tùy mình. Tùy mình, cái này là các cháu nó có làm nhân ngọt. Dạ vâng. Thưa quý vị, cái bánh chưng là một cái nét văn hóa ẩm thực
của người Mấy cái Việt Nam đó, chúng ta mấy cái. trong những cái ngày Tết cổ truyền. Tấm bánh chưng vừa là cái nét văn hóa truyền thống hàng ngày, thì chúng ta vẫn có những tấm bánh chưng, nhưng mà đặc biệt trong những ngày Tết này thì tấm bánh chưng nó còn có ý nghĩa dâng lên ông bà tổ tiên, dâng lên trời đất, và mang những cái sắc thái riêng biệt của người Việt Nam chúng ta. Tấm bánh chưng thể hiện cái tinh thần dân tộc ở trong từng tấm bánh. Ngoài ra còn dâng lên ông bà tổ tiên, rồi còn trong cái bữa cơm chiều 30 và trong những ngày Tết đó không thể nào mà thiếu cái hương vị của những tấm bánh chưng. Em còn trẻ như thế này mà em cũng biết gói rồi hả em? Em gói mấy năm rồi. Lâu rồi ạ. Vậy là cái truyền thống gia đình mình vẫn giữ cái nét truyền thống của người Việt Nam chúng ta. Ngày nay thì do cái cuộc sống đô thị nó hối hả, mà có rất nhiều những cái ngành nghề truyền thống nó bị mai một đi rồi, mà gia đình nhà mình thì vẫn còn giữ được cái nét này. Đây là một cái điều rất là quý, phải không ơi? Nói chung cái này nó thuộc về thành phần như là từ xưa rồi, cổ xưa các cụ để lại rồi. Dạ Không, vâng. dù nghèo cái nào cũng phải gói để cho con cháu nó biết được cái ngày nay là ngày Tết cổ truyền của dân tộc mình thôi. Vâng. Còn Dạ vậy thì ngoài cái khâu mà sau khi mà mình đã gói được một cái tấm bánh chưng đẹp như thế này rồi, thì tới cái công đoạn nào nữa anh? thì bắt đầu mình cho vào nồi kia kìa. Đây này. Thế xong cái mình nuộc, Cho nồi xong rồi cho nước luộc. đổ nước Luộc vô là là vớt mình ra luộc. là phải, Cái đó thì công đoạn này nó đơn giản thôi. Dạ vâng. Như vậy là sau khi mình gói xong rồi thì mình mới sắp vào nồi. Thì như vậy thì mình nấu bằng củi hay bằng gì anh? Nấu Bằng củi. củi. Dạ. Luộc, nhưng mà bây giờ luộc xong rồi mới ra mình phải vớt ra, còn phải ép. Đấy, là phải ép lại nữa chứ không để vậy được. Dạ vâng. Phải ép nó ra nước thì nó mới ngon tấm bánh được. Như vậy thì trung bình một cái nồi như thế này thì mình nấu được bao nhiêu tấm bánh chưng chị? Được gần 40 tấm. Dạ. 36 tấm bàn. Vâng. Đất dưới là 18 đất trên 18 là 36 tấm. Dạ vâng. Như vậy thì cái thời gian mình và cái thời gian mình luộc thì khoảng bao lâu thì nó chín ạ? 6 tiếng á. Dạ vâng. Như vậy là sau khi mà mình đã xếp vào, mình đổ nước vô thì mình nấu khoảng trong vòng khoảng 6 tiếng rồi. Cạn là phải châm nước. Dạ vâng, nếu mà nước nó cạn đi thì mình châm thêm. Vâng. Như vậy thì sau khi chín nữa thì mình dùng cái vật nặng để mình ép cho nó mới khô ráo hả? Không có nặng lắm đâu, nó chỉ là mình chỉ là bỏ khoảng cỡ chừng cỡ 10 mấy ký á, là lên là bao nhiêu cái tấm bánh rồi đó. Kê 2 miếng ván lên, dưới 2 miếng ván, trên 2 miếng ván, xong rồi ép lên bỏ tấm bánh ở giữa, thế là mình ép. Dạ vâng. Thế mình ép thì nó mới ra cái nước còn đọng ở trong cái lá. Vâng, cái tấm bánh nó mới khô ráo, nó mới sạch sẽ, nó mới chắc ngon tấm phải bánh. không? Chứ còn nếu mà mình không ép thì ăn nó sẽ ngấy lắm, nhão lắm. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là quý vị đã cùng với tôi tìm hiểu các cái công đoạn mà để hoàn thành một cái tấm bánh chưng, cũng như là các cái nguyên liệu. Thì chúng tôi xin nhắc lại là để chuẩn bị các cái nguyên liệu để mình làm một tấm bánh chưng thì gồm có gạo, nếp ngon, rồi thịt heo thì thường là chúng ta lựa thịt ba rọi. Sau khi mà ướp các cái gia vị vô rồi cùng với đậu xanh thì làm nên cái nhân của tấm bánh chưng. Đây là một cái món ăn truyền thống trong mọi gia đình người Việt Nam chúng ta. Chúng tôi rất trân trọng gia đình của anh Tình đã duy trì bảo tồn cái nét văn hóa đặc trưng của dân tộc Việt Nam. Do xã hội bây giờ rất là nhiều những cái ngành nghề cổ truyền nó đã bị mai một, mà gia đình anh thì vẫn giữ được những cái nét truyền thống này, là một điều rất là quý cho cái con cháu của chúng ta. Nhân dịp năm mới này thì anh chị có muốn nhắc nhở con cháu gì qua cái việc mà mình duy trì cái tấm bánh chưng hàng năm này không ạ? Nói chung nhắc nhở thì mình cũng chả có nhắc nhở gì, chỉ là làm như thế này để cho con cháu nó nhớ lại cái kỷ niệm xưa của các cụ hồi xưa để lại thôi. Dạ vâng, đó cũng là một cái nét văn hóa đáng quý của người Việt Nam chúng ta, qua cái tấm bánh chưng dâng lên ông bà tổ tiên, dâng lên trời đất, thể hiện cái tấm lòng thành của chúng ta đối với cha ông.
và qua đó cũng nhắc nhở cho con cháu thế hệ mai sau duy trì các cái bản sắc dân tộc, cái nền văn hóa đặc trưng của người Việt Nam chúng ta. Đó là toàn bộ cái nguyên liệu cũng như cái quy trình mà làm nên một tấm bánh chưng trong mấy ngày Tết cổ truyền của chúng ta. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn gia đình anh chị Tình đã giúp chúng tôi thực hiện video clip này, và cũng nhân dịp năm mới xin kính chúc gia đình anh chị và các cháu một năm mới an khang thịnh vượng. Mong rằng anh chị sẽ tiếp tục duy trì cái nét văn hóa này để di truyền lại cho các thế hệ mai sau, bảo tồn những cái giá trị truyền thống của dân tộc. Xin kính chào quý vị, xin kính chào gia đình anh chị. Vâng, xin câu này rồi. Cho nó nắm cho nó đi. Vâng, kính thưa quý vị, đây là cái tấm bánh chưng đã được thành phẩm. Bây giờ chỉ chờ được xếp vào nồi, rồi sẽ nấu trong vòng từ 6 đến 8 tiếng. Vâng, mà cái truyền thống của Việt Nam chúng ta đó thì cái bánh chưng này nó phải đòi hỏi phải có hương vị từ chất lá, từ các cái phụ liệu, các cái nhân ở trong, gồm những cái thành phần như thế nào, đó là bí quyết riêng của từng mỗi gia đình. Nó sẽ tạo nên cái hương vị đặc trưng của từng gia đình một, thì nó sẽ có cái sắc thái khác nhau. Và quý vị cũng nên nhớ là khi mà chúng ta mà nấu thì phải nấu bằng củi, thì cái hương vị mà cái khói của từ củi nó thấm vào từng cái miếng bánh thì nó mới tạo lên cái hương vị đặc biệt. Chứ bây giờ có một số nơi người ta nấu bằng điện thì cũng không có lên được cái hương vị của cái miếng bánh, phải không chị? Đúng rồi, phải nấu bằng củi. Dạ. Nói ra hương vị của Vâng. bánh. Chứ bây giờ mình hiện đại có mình nấu bằng bếp điện thì nó cũng không có cái hương vị đặc trưng, phải không cơ? Không nấu bếp điện được, nấu bếp điện không ngon. Sao nấu thấu được, nồi lớn lắm, sao Vâng. nấu? 40 tấm bánh cơ mà, 2 nồi mà. Dạ. Đó Đâu mà một nồi này đâu, còn nồi nữa. Vâng. Cái miếng bánh của mỗi một gia đình nó có những cái hương vị khác nhau, phải không cơ? Đó là do cái bí quyết riêng của từng gia đình một. Vâng. Mời quý vị xem lại cái quy trình của em Huy đang là gói nha. Rồi gói xong là nó cho đậu vào, nó dàn đậu vào. Dàn đậy chưa? Có một cái khuôn quý vị. Nó phải có khuôn, không có khuôn thì mình gói nó không được Vâng, vuông. Nếu mà khuôn. giỏi thì mới gói được thôi, không giỏi Dạ. thì chẳng gói được Khi không khuôn. mà gạo đã được ngâm, rửa sạch, đãi ngâm rửa sạch thì thường là mình ngâm bao nhiêu tiếng cơ? Ngâm 6 tiếng, 5 tiếng làm vậy. 5-6 tiếng. Ăn thua mà gạo mềm mà gạo ngon thì ngâm 5 tiếng thôi. Dạ vâng. Nó mới nếp nó mới dẻo, miếng bánh nó mới chắc ngon được. Vâng, quý vị đang là tận mắt xem em Huy gói những cái tấm bánh chưng rất là đẹp. Rất là ít các bạn trẻ ngày nay còn giữ được những cái nét văn hóa truyền thống của gia đình. Giờ người ta có tiền người ta đi mua không, Dạ vâng. chợ là xong rồi, mình thì cứ phải gói Vâng, rồi sau nhưng này mà mình dâng lên ông bà tổ tiên mà phải chính tay mình làm cơ, thì các cụ mới ghi nhận cái lòng thành của mình. tôi như tôi từ thời già đồng già tôi bây giờ thì Dạ. thời Đông Ngải từ già đến giờ là bắt đầu là mới đã gói, là ông bắt gói rồi. Dạ, Kêu vâng. là chừng nào như là không gói thì mai mốt chúng mày không gói thì con cháu sau này nó chả biết là ở hồi xưa Tết nhất nó như thế nào. Vâng. Thế Cũng bây như giờ là cứ phải gói. dạ, ngày giỗ, ngày cúng ông bà. Đấy, gói mà, bánh này kia cái nọ cho Dạ. nó ra vẻ ngày Tết. Các cụ mà thấy con cháu lui cui ở dưới bếp Khoái, bỏ con cháu công nhỏ sức, nhỏ thích Dạ. lắm. Như thế. thì các cụ mới ghi nhận cái tấm lòng thành. Chứ nếu mà trường hợp mà mình cứ đi mua thì các cụ không có ghi nhận được cái tấm lòng của con cháu. Rồi cũng là nhân dịp ngày Tết thì con cháu ở phương xa đi làm về cũng tụ tập vào với nhau, tạo lên cái không khí gia đình đầm ấm hơn. Các cụ cũng cái bé bé cứ thấy bố mẹ gói là vui khoái lòng lắm, hơn. thích lắm. dạ vâng. Thế bây giờ thì nó dần dần nó cũng mất đi nhiều những cái phẩm chất của hồi xưa rồi. Dạ. Cái vẫn còn phải giữ lại thôi, chứ lúc nào cũng vậy thôi, cứ phải giữ lại cái này để cho con cháu nó biết. Thì sau này hồi xưa các cụ nghèo cỡ nghèo thế nào đến ngày Tết cũng vẫn phải có tấm bánh chưng. Vâng, đó là cái nét truyền thống của cái Tết cổ truyền dân tộc Việt Nam mình. Tuy là ngày nay nó cũng có mai một đi rất là nhiều rồi, do cuộc sống nó hối hả, rồi cái hiện tượng đô thị hóa, đất thì hẹp, người thì đông,
không còn cái không gian để mà mình có những cái bếp lửa hồng, rồi một cái nồi bánh chưng thật là to, Cũng con mất cháu nhiều lắm rồi đấy. tụ tập lại canh cái nồi bánh chưng, chờ đến cái giây phút giao thừa để dâng cúng lên ông bà tổ tiên, là một cái nét văn hóa rất là đáng trân trọng, đáng quý. Và anh chị còn giữ được như thế này thì quả là một cái việc làm hết sức ý nghĩa cho cái ngày Tết cổ truyền của chúng ta, góp phần cho cái nền văn hóa dân tộc, nền văn hóa ẩm thực được ngày càng phát triển, được duy trì và tôn tạo lên cái văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam. Quý vị, vừa rồi là chúng tôi đã giới thiệu với quý vị các cái nguyên phụ liệu để mà làm một cái bánh chưng, cũng như là các cái công đoạn từ chuẩn bị lá, chuẩn bị nhân, chuẩn bị gạo, rồi chuẩn bị các cái phụ liệu khác để hình thành một cái miếng bánh chưng. Thì đó là những cái kinh nghiệm mà gia đình anh chị đã vừa trình bày với chúng ta, vừa truyền lại cho chúng ta những cái chúng ta được tận mắt chứng kiến những cái nguyên liệu đây. Đây là cái lá dong cũng như là các cái phụ liệu khác. Gia đình anh đã duy trì cái nét văn hóa ẩm thực này. Ngoài cái ý nghĩa của ngày Tết cổ truyền, còn giáo dục cho con cháu biết trân trọng, biết bảo tồn những cái giá trị văn hóa ẩm thực của dân tộc Việt Nam chúng ta. Và cũng nhân dịp năm mới, kính chúc gia đình anh chị và các cháu một năm mới an khang thịnh vượng, và tiếp tục duy trì cái hoạt động văn hóa ẩm thực này để truyền lại cho thế hệ mai sau. Một lần nữa xin cảm ơn gia đình anh chị. Xin kính chào quý vị.